Nam mô Cam Lộ Công Đức Phật, Nam mô Vô Sanh Hạnh Phật, Nam mô Cam Lộ Hương Phật, Nam mô Nguyệt Nhãn Phật, Nam mô Hóng Thanh Phật, Nam mô Vô Úy Nhập Phật, Nam mô Đắc Vô Úy Phật, Nam mô Hỷ Ái Phật, Nam mô Bất Thác Trí Phật, Nam mô Tính Thánh Phật, Nam mô Thế Ái Phật, Nam mô Thiên Đăng Phật, Nam mô Thiên Cái Phật, Nam mô Long Quang Phật, Nam mô Thắng Bộ Phật, Nam mô Pháp Quy Đức Phật, Nam mô Kiến Hữu Phật, Nam mô Tàm Quý Diện Phật, Nam mô Thắng Sắc Phật, Nam mô Khổ Nhãn Phật, Nam mô Công Đức Quang Phật, Nam mô Nguyệt Thắng Phật, Nam mô Định Thập Phật, Nam mô Công Đức Tràng Phật, Nam mô Thế Tự Tại Kiếp Phật, Nam mô Vô Úy Thân Phật, Nam mô Nhiếp Trí Phật, Nam mô Hàng Quán Phật, Nam mô Khứ Quang Minh Phật, Nam mô Thắng Tích Phật, Nam mô Nhất Niệm Quang Phật, Nam mô Lực Sĩ Phấn Tấn Phật, Nam mô Sư Tử Túc Phật, Nam mô Giới Ái Phật, Nam mô Tính Thế Gian Phật, Nam mô Thắng Quy Đức Quang Minh Phật, Nam mô Sư Tử Phấn Tấn Tu Phật, Nam mô Vô Cấu Khứ Phật, Nam mô Quyết Định Trí Phật, Nam mô Ly Vô Minh Phật, Nam mô Công Đức Tụ Phật, Nam mô Nhiếp Tại Phật, Nam mô Định Trí Vị Phật, Nam mô Bảo Bộ Phật, Nam mô Tâm Nhập Phật, Nam mô Quán Phương Phật, Nam mô Tính Thiết Phật, Nam mô Tư Duy Nhẫn Phật, Nam mô Pháp Cái Phật, Nam mô Bất Khả Hàng Phục Nguyệt Phật, Nam mô Thiện Hoa Phật, Nam mô Thiện Hồng Liên Phật, Nam mô Phổ Quy Đức Phật, Nam mô Nguyệt Minh Phật, Nam mô Công Đức Trang Nghiêm Phật, Nam mô Tướng Vương Phật, Nam mô Xưng Tư Duy Phật, Nam mô Thủ Tràng Phật, Nam mô Tịnh Hạnh Phật, Nam mô Quy Đức Bộ Phật, Nam mô Tính Chúng Phật, Nam mô Thiện Hương Phật, Nam mô Trí Giả Tán Thán Phật, Nam mô Trí Tuệ Quang Minh Phật, Nam mô Trí Khải Phật, Nam mô Quy Đức Lực Phật, Nam mô Thắng Quy Đức Phật, Nam mô Phật Quan Hỷ Phật, Nam mô Thắng Tính Phật, Nam mô Nhất Thiết Ái Phật, Nam mô Ly Chư Phật, Nam mô Tư Nghĩa Phật, Nam mô Đại Cao Phật, Nam mô Thánh Nhân Diện Phật, Nam mô Hiện Tại Tính Phật, Nam mô Nhiếp Giác Phật, Nam mô Diệu Thanh Phật, Nam mô Đại Quy Đức Phật, Nam mô Nhạo Sư Tử Phật, Nam mô Phổ Bảo Phật, Nam mô Nhất Thiết Thế Ái Phật, Nam mô Phần Kim Cang Phật, Nam mô Sư Tử Thanh Phật, Nam mô Quá Quả Phật, Nam mô Đạo Sư Phật, Nam mô Nhân Nguyệt Phật, Nam mô Đại Trang Nghiêm Phật, Nam mô Nhật Quang Phật, Nam mô Khoái Kiến Phật, Nam mô Phổ Bảo Hương Phật, Nam mô Tịch Hành Phật, Nam mô Nhiếp Xưng Phật, Nam mô Tịnh Cúng Dường Phật, Nam mô Đại Hống Phật, Nam mô Ứng Cúng Dường Phật, Nam mô Hiện Tại Tính Phật, Nam mô Vô Lượng Nguyện Phật, Nam mô Thế Quang Phật, Nam mô Kiến Nhẫn Phật, Nam mô Đại Hoa Phật.